Trung Quốc cảnh báo lũ ở đập Tam Hiệp, nhiều thành phố ngập nghiêm trọng. Hàng chục người Ấn Độ nghi nhiễm Nipah, virus nguy hiểm hàng đầu thế giới. Bị Taliban áp đảo, quân kháng chiến rút lên núi quyết chống trả đến cùng. Giá nhôm tăng cao nhất trong 10 năm do bệnh biến ở Guinea. Chú bé 3 tuổi đi lạc nhiều ngày giữa miền hoang dã nước Úc. Hậu bão Aida, 850 người cao tuổi sống khổ sở trong nhà kho, nhiều người tử vong. Khai thác vàng trái phép, những vết thương tiếp tục rỉ máu của rừng Amazon. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Bộ Tài nguyên nước Trung Quốc vào hôm qua, 6 tháng 9, kêu gọi giới chức trung ương và địa phương quyết liệt tăng cường các biện pháp chống lũ lụt sông Dương Tử khi mực nước sông liên tục dâng cao do mưa lớn. Lượng nước ở hồ chứa của đập Tam Hiệp tăng lên rất nhanh, đạt mức 54.000 mét khối mỗi giây vào lúc 2 giờ chiều hôm qua. Bộ Tài nguyên nước cho biết đang duy trì ứng phó ở cấp độ số 4, đồng thời nhấn mạnh giới chức các nơi phải khẩn trương phòng chống lũ lụt ở đập Tam Hiệp và các dự án thủy điện lớn khác dọc theo sông Dương Tử. Trung Quốc sử dụng hệ thống ứng phó khẩn cấp lũ lụt 4 cấp độ, với cấp 1 là nghiêm trọng nhất. Mùa hè năm 2021 chứng kiến nhiều đợt mưa lũ kinh hoàng ở Trung Quốc, mà nghiêm trọng nhất là trận đại hồng thủy ở Hà Nam, khiến cho hàng trăm người chết. Gần đây, đài nhà nước CCTV cho hay, mưa như trút nước đã làm tàn phá thành phố Trùng Khánh, miền Tây Nam, và thành phố Đài Nhi Trang, tỉnh Sơn Đông, ở miền Đông vào hôm thứ Bảy vừa qua. Mưa lớn đã làm gián đoạn giao thông, cây cối đổ ngã và gây ngập lụt ở nhiều khu vực thành thị lẫn nông thôn. Tại Trùng Khánh, mưa lớn vào tối thứ Bảy đã khiến cho đường xá ngập úng nghiêm trọng. Một số tòa nhà bị tróc lớp cách điện bên ngoài, nhưng may mắn là không có thương vong. Cùng lúc đó, mưa lớn đổ xuống thành phố Đài Nhi Trang cũng gây ngập đến 30 cm tại một số khu dân cư. Ban kiểm soát lũ lụt địa phương đã dùng 3 máy bơm để giúp thoát nước. Liên quan đến nguy cơ bùng phát dịch virus Nipah ở bang Kerala, Ấn Độ, bà Veena George, người đứng đầu ngành y tế tiểu bang vào hôm qua 6 tháng 9 cho biết 11 người đã xuất hiện triệu chứng nhiễm virus Nipah, tình trạng của họ ổn định. Như đã đưa tin vào hôm Chủ nhật, một cậu bé 12 tuổi ở bang Kerala đã tử vong vì nhiễm virus Nipah. Ngay sau đó, giới chức giám sát tất cả 251 người từng tiếp xúc với bệnh nhân. Hiện có 38 người đang được cách ly ở bệnh viện cao đẳng Kozhikode, bao gồm 11 người có triệu chứng. Mẫu bệnh phẩm của 8 người đã được gửi tới Viện Virus học Quốc gia Pune để làm xét nghiệm. Trích lời bà George nói với đài truyền hình quốc gia NDTV, Bộ Y tế Ấn Độ đã yêu cầu tăng cường giám sát dịch tễ, tiến hành truy vết gắt gao ở bang Kerala, nhất là tại quận Kozhikode, nơi có nhiều ca nghi nhiễm. Virus Nipah từ các loài dơi ăn quả tại Ấn Độ có thể dễ dàng truyền nhiễm sang người qua nước bọt, đặc biệt là khi một cá nhân ăn trái cây có tiếp xúc với chất dịch của dơi. Virus Nipah được WHO xếp vào nhóm nguy hiểm hàng đầu thế giới. Không có thuốc chữa, cũng không có vaccine. Tỷ lệ tử vong từ 40 đến 75%. Dịch bệnh do virus Nipah gây ra từng bùng phát ở nhiều trang trại nuôi lợn ở Malaysia vào cuối thập niên năm 1990. Ấn Độ cũng đã ghi nhận các ổ dịch tại bang Tây Bengal vào các năm 2001, 2007 và tại bang Kerala vào các năm 2018 và 2019. Tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh HMS Queen Elizabeth đã đến căn cứ hải quân gần Tokyo, Nhật Bản vào hôm qua 6 tháng 9, đánh dấu điểm khởi đầu cho sự hiện diện quân sự lâu dài của Anh quốc ở khu vực, bắt tay cùng Nhật Bản đối đầu quyền lực trỗi dậy của Trung Quốc. Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi và các tướng lĩnh hàng đầu Nhật Bản đã được mời đến thăm tàu sân bay, dạo bước giữa những chiếc tiêm kích tàng hình F-35B trên bong tàu, trong khi các quan chức Hải quân Hoàng gia Anh giải thích các tiêm kích cất cánh từ đường nối ở mũi tàu. Nhật Bản cũng có kế hoạch cho F-35B cất cánh ngắn và hạ cánh thẳng đứng từ 2 tàu sân bay trực thăng. Đây là động thái mới của Tokyo để tăng cường hợp tác an ninh với Washington và các đồng minh nhằm kiềm chế sức ảnh hưởng và các mối đe dọa của Bắc Kinh ở khu vực, bao gồm các vấn đề nhạy cảm về Đài Loan. Chỉ huy người Anh Steve Morehouse cho biết, chuyến thăm Nhật Bản vô cùng quan trọng và có ý nghĩa biểu tượng đối với chúng tôi. Tôi nghĩ đây là lần đầu tiên kể từ thập niên 90 mà một chiếc tàu sân bay của Anh đến Nhật. Và tôi nghĩ rằng đây là bằng chứng hùng hồn nhất để các bạn có thể tin vào cam kết của chúng tôi đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Thời gian tới, sau khi nhóm tác chiến tàu sân bay Queen Elizabeth trở về Anh, 2 chiến hạm của nước này vẫn sẽ hiện diện thường trực ở khu vực, do London muốn trở thành một tay chơi có tầm ảnh hưởng lớn hơn tại khu vực thời hậu Brexit.
Tại Afghanistan, chiến sự bùng nổ ác liệt hơn một tuần qua ở vùng Panjshir hùng vĩ với núi cao và thung lũng sâu, cũng là thành trì cuối cùng chưa rơi vào tay Taliban. Tuy nhiên, vào hôm qua 6 tháng 9, trưởng phát ngôn viên Taliban Mujahid đã khẳng định lực lượng này đã kiểm soát tất cả 8 quận của tỉnh Panjshir, qua đó thống trị toàn bộ Afghanistan. Với chiến thắng này, đất nước chúng ta chính thức bước ra khỏi vũng lầy chiến tranh, Mujahid tuyên bố bên trong tòa nhà Bộ Ngoại giao Afghanistan. Tuy nhiên, quân kháng chiến quốc gia NRF nói rằng liên quân gồm nhóm vũ trang thung lũng và các cựu binh sĩ thuộc chính quyền cũ Afghanistan vẫn đang chống trả quyết liệt. Moslem, một cựu quan chức ngoại giao hiện đang tham gia chiến đấu ở thung lũng, cho biết với New York Post, các tay súng và hàng ngàn người dân đã di chuyển khẩn cấp và lập căn cứ chiến đấu trên núi. Cuộc chiến chưa kết thúc và chúng tôi sẽ kết liễu Taliban. Panjshir chưa bao giờ đầu hàng, chúng tôi sẽ tồn tại hàng trăm năm nữa. Người phát ngôn lực lượng kháng chiến NRF phủ nhận tuyên bố chiến thắng của Taliban, nói rằng phe đối lập vẫn đang kiểm soát các vị trí chiến lược khắp vùng thung lũng. Thêm vào đó, một số thủ lĩnh Taliban vào sáng sớm hôm qua thừa nhận, mặc dù phong trào Hồi giáo dường như càn quét khắp thung lũng, tuy nhiên không phải tất cả các quận đã nằm dưới sự kiểm soát hoàn toàn. Hiện không có cách nào để nắm được diễn biến chính xác ở vùng chiến sự do Taliban đã cắt đứt hệ thống Internet và viễn thông. Taliban cũng không cho phép phóng viên đưa tin, lấy lý do giao tranh ác liệt và cực kỳ nguy hiểm. Nếu như Afghanistan mệnh danh là mồ chôn của các đế chế, thì thung lũng Panjshir được xem là vùng rừng thiêng nước độc, khó thu phục nhất, từng đánh bại các hồng quân Liên Xô vào thập niên 80 và sau đó là Taliban trước năm 2001. Tuy nhiên, sau khi Mỹ rút quân tuần trước, nhiều khí tài hạng nặng của Lầu Năm Góc đã rơi vào tay Taliban, biến lực lượng này trở nên hùng mạnh hơn bao giờ hết. Trong khi đó, ở thủ đô Kabul, những lá cờ Taliban đã được vẽ khắp 4 bức tường tòa nhà từng đặt đại sứ quán Mỹ. Emma Graham Harrison, một phóng viên báo Guardian còn lại ở Kabul, đã đăng tải những bức ảnh này lên Twitter vào hôm qua 6 tháng 9, cho biết những lá cờ Taliban khổng lồ mới được sơn lên. Sputnik cho biết, từng có thông tin Taliban đề nghị Mỹ duy trì đại sứ quán ở Kabul, nhưng Bộ Ngoại giao Mỹ đã từ chối, chuyển toàn bộ nhiệm vụ ngoại giao tại Afghanistan sang đại sứ quán ở Doha, Qatar. Mỹ rút toàn quân rời khỏi Afghanistan hôm 30 tháng 8, nhưng vẫn còn hơn 100 công dân và hàng ngàn người Afghanistan từng làm việc cho chính phủ Mỹ vẫn đang mắc kẹt ở vùng đất chiến sự. Lãnh đạo vụ đảo chính ở Guinea, ông Mamadi Doumbouya đã cấm các cựu quan chức chính phủ rời khỏi đất nước từ 6 tháng 9, một ngày sau khi lực lượng đặc nhiệm tiến hành lật đổ và bắt giữ Tổng thống Alpha Condé, hứng chịu nhiều sự lên án của cộng đồng quốc tế. Vụ binh biến hôm qua là cuộc đảo chính thứ tư chỉ trong vòng 5 tháng ở Tây và Trung Phi, làm dấy lên lo ngại trở về thời kỳ quân đội cầm quyền ở hầu hết khắp các khu vực như trước thập niên 90. Cựu binh Doumbouya, người đang kiểm soát quyền lực ở Guinea, tuyên bố rằng các bộ trưởng trong chính quyền Tổng thống Condé phải giao nộp các phương tiện của họ. Tuy nhiên, ông Doumbouya trấn an là sẽ không có cuộc săn phù thủy để thanh trừng các cựu quan chức. Một ngày sau chính biến, giao thông đã phục hồi. Một vài cửa hàng đã bắt đầu mở cửa ở thủ đô Conakry. Một người phát ngôn viên quân đội thông báo trên truyền hình lệnh đóng cửa biên giới trên bộ và trên không của Guinea đã được dỡ bỏ. Nhưng nhìn chung, tình hình vẫn rất hỗn loạn. Quân đội dường như đã bắt giam Tổng thống Condé, nhưng vẫn chưa thông báo chính thức về kế hoạch chuyển tiếp quyền lực, dù một số tướng lĩnh đã phát biểu về giải thể chính phủ và bãi bỏ hiến pháp. Theo Reuters, giá nhôm tăng lên mức kỷ lục trong một thập kỷ vào hôm thứ Hai 6 tháng 9 do các báo cáo về đảo chính ở Guinea đã làm dấy lên lo ngại toàn cầu về thiếu hụt nguồn bauxit, nguyên liệu thô để luyện nhôm. Guinea vốn sản xuất khoảng 1/4 bauxit cho thế giới và hiện chưa có dấu hiệu về tình trạng thiếu hụt nguồn cung. Thế nhưng tại Trung Quốc, giá bauxit nhập khẩu từ Guinea đã tăng lên mức cao nhất trong gần 18 tháng, còn giá nhôm hiện đã tăng khoảng 40% trong năm nay. Thủ lĩnh đảo chính Doumbouya cho biết đã dỡ bỏ lệnh phong tỏa tạm thời các mỏ khai thác vào ngày 5 tháng 9. Trước vụ binh biến, Guinea đã chứng kiến sự tăng trưởng kinh tế bền vững trong suốt thập kỷ nắm quyền của Tổng thống Alpha Condé. Nguyên nhân cũng là nhờ khai thác trữ lượng bauxit lớn, quặng sắt, vàng và kim cương. Thế nhưng đa số người dân vẫn bị cái nghèo cùng cực đeo bám. Đội cứu hộ Bolivia đã vượt qua điều kiện khí hậu khắc nghiệt trên đỉnh núi Illimani, ngọn núi cao thứ nhì quốc gia Nam Mỹ, để tiếp cận nơi vận động viên leo núi 24 tuổi người Mỹ Daniel Granberg tử vong và đưa thi thể anh về cho gia đình để làm hậu sự. Theo các báo cáo, vận động viên Granberg tử vong do suy phổi, một bệnh liên quan đến độ cao. Anh thiệt mạng ở độ cao hơn 6.000 mét trong ngày thứ Hai chinh phục đỉnh núi.
Sau nhiều ngày mất tích, cậu bé 3 tuổi được tìm thấy hôm 6 tháng 9 ở khu vực săn bắn thuộc bang New South Wales, nước Úc. Cụ thể, Anthony, tên thường gọi là AG, được phát hiện đang uống nước từ một khe suối ở Putty, cách thành phố Sydney khoảng 150 km về hướng Tây Bắc. Cậu bé mỉm cười khi được các nhân viên từ dịch vụ khẩn cấp bang tìm thấy. AG sau đó được đưa tới bệnh viện. Ngoài bị phát ban ở trên da và trầy xước do té ngã, thì tình hình sức khỏe không có gì đáng lo ngại. Hiện chưa rõ vì sao chú bé 3 tuổi đi lạc từ ngày 3 tháng 9. Những đống đổ nát vẫn nằm ngổn ngang trên đường phố bang New Jersey, Mỹ đến hôm thứ Hai 6 tháng 9, trong khi các cư dân bắt đầu dọn dẹp hậu siêu bão Ida. Manville là một trong những khu vực chịu thiệt hại nặng nề nhất ở tiểu bang do tàn dư của bão Ida hồi tuần trước, gây nên đợt mưa lũ lịch sử. Đến hôm qua, nước đã rút bớt, tuy nhiên số tài sản bị phá hủy rất lớn, nhiều ngôi nhà vẫn bị ngập và các máy xúc hạng nặng đang dọn dẹp đường phố. Giới chức cho biết, ít nhất 25 người đã thiệt mạng ở New Jersey trong đợt mưa lũ thảm khốc vừa qua. Một nữ y tá đã mô tả điều kiện sống kinh khủng tại một nhà kho ở bang Louisiana sau khi bão Ida càn quét. Nơi này có đến hơn 800 người cao tuổi đến lánh nạn sau khi họ di tản khẩn cấp từ viện dưỡng lão. Ít nhất 7 người đã thiệt mạng. Y tá Natalie Henderson có mặt tại nhà kho lúc này nói với CBS News rằng điều kiện sống của người cao tuổi thật tồi tệ. Họ đói, họ khát và trải qua nhiều cơn đau đớn. Chỗ vệ sinh, ăn ở không đảm bảo và mùi hôi thối bốc lên khắp nơi, theo CBS News ghi nhận. Ông Bob Dean, chủ sở hữu viện dưỡng lão với hơn 800 người sinh sống, đã lên tiếng bảo vệ cuộc di tản khẩn cấp. Ông nói, chúng tôi ghi nhận 5 người tử vong trong 6 ngày. Bình thường, với 850 người cao tuổi, mỗi ngày đều có 1 đến 2 người qua đời. Vì vậy, có thể thấy chúng tôi đã đảm bảo việc chăm sóc rất tốt. Giới chức bang Louisiana cho biết đang điều tra ông Dean. Siêu bão Ida càn quét không chỉ gây thiệt hại về người và của, mà còn khiến cho rất nhiều cư dân đau buồn hay tức giận. Một số người không thể trụ nổi, đã rời bỏ tiểu bang cho đến khi lưới điện được phục hồi. Sau chục ngày bão đổ bộ, vẫn còn khoảng 600.000 hộ dân bị mất điện. Trong khi đó, siêu bão Larry đang gây sóng lớn trên Đại Tây Dương, đồng thời hàng loạt cơn bão nhỏ hơn đang hình thành có thể đe dọa bang Louisiana và các địa phương lân cận ở vùng duyên hải vịnh Mexico. Siêu bão Larry sẽ không đổ bộ bờ đông nước Mỹ. Tuy nhiên, Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cảnh báo sóng lớn và mưa xối xả có thể xảy ra ở nhiều khu vực trong 1-2 ngày tới. Hậu quả của cơn bão có thể kéo dài đến hết tuần. Trên biển, tàu thuyền đối diện với nguy cơ chết người do các dòng chảy xa bờ. Trong khi đó, nhiều vùng miền Đông Bắc có thể tiếp tục bị ngập do mưa lớn, khiến việc khắc phục hậu quả sau bão Ida càng trở nên gian nan hơn. Ngành công nghiệp khai thác vàng trái phép đang nở rộ ở Brazil, với các thợ mỏ càng nuôi hy vọng làm giàu bất chính sau khi Tổng thống Jair Bolsonaro gửi một dự luật lên Quốc hội, yêu cầu mở cửa các vùng đất bảo tồn của người thổ dân cho việc khai thác thương mại. Rừng Amazon là mái nhà của cộng đồng thổ dân và họ cũng giúp bảo vệ rừng, coi sóc các loài thực vật đa dạng suốt bao năm qua. Tuy nhiên, trong mắt những người khai thác mỏ, không phải cây rừng mà trữ lượng khoáng sản khổng lồ bao gồm vàng mới là kho báu lớn nhất của rừng Amazon. Cơn khát vàng đã trào dâng suốt hàng chục năm qua, khiến cho phong trào đốt phá rừng để khai thác trái phép xảy ra tràn lan. Các con sông cũng bị ô nhiễm nghiêm trọng và dòng nước mang theo mầm bệnh nguy hiểm đối với các bộ lạc bản địa. Theo báo cáo hồi năm ngoái của mạng lưới thông tin môi trường xã hội Amazon, thì khu rừng đang bị cắt xé bởi 4.480 mỏ khai thác trái phép. Tình trạng đó càng tăng lên sau khi Tổng thống cực hữu Bolsonaro nắm chính quyền và ủng hộ đốt rừng để phục vụ lợi ích kinh tế. Mặc dù các mỏ vàng nhìn chung có quy mô nhỏ, nhưng tác hại của chúng rất lớn và gần như không thể phục hồi. Cây rừng và môi trường sống tự nhiên của nhiều loài vật bị tàn phá hoàn toàn. Hơn nữa, thủy ngân dùng để tách vàng từ đá sỏi đã làm ô nhiễm các con sông. Cá bị nhiễm bệnh và do đó cả một chuỗi thức ăn đã bị đầu độc. Một con chim cánh cụt Humboldt đi lạc đã được tổ chức ngư nghiệp địa phương giải cứu ở vùng Atacama của Chile hồi tuần trước. Chim cánh cụt được du khách phát hiện đầu tiên. Họ nói rằng nó bị mất phương hướng và ở trong điều kiện tồi tệ. Có vẻ dòng chảy mạnh trên biển đã đưa con chim cánh cụt đi xa khỏi môi trường sống của nó. Sau đó, cá thể này đã được chăm sóc cẩn thận ở trạm thú y của vùng Candela. Sau khi bình phục, chim cánh cụt được thả ra từ vườn quốc gia của Chile. Chim cánh cụt Humboldt là loài vật có nguy cơ bị tuyệt chủng. Gần đây, dân số của loài này đã biến động mạnh. Theo các nhà nghiên cứu, hiện còn khoảng 2.500 đến chưa tới 10.000 cá thể sinh sống trong miền hoang dã. Loài chim cánh cụt này chủ yếu sống ở ven biển Chile và Peru, có tuổi thọ khoảng 15 đến 20 năm. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.